Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị trở lại với chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì nãy giờ chúng tôi với sự giúp đỡ của cô Jennifer Townsend là một chuyên gia về âm nhạc, áp dụng âm nhạc để mà điều trị cho người bệnh. Thì là nãy giờ chúng tôi thử tìm hiểu là những cái cách điều trị âm nhạc bằng âm nhạc như thế nào, và những ai là những người có thể được những cái sự lợi ích từ cái vấn đề dùng âm nhạc để mà điều trị. Vì đây là một cái chương trình khá mới lạ, chúng tôi chưa có bao giờ làm một chương trình như vậy bao giờ, và cô cũng cho biết rằng là đây là một cái ngành đang trên cái đà phát triển. Thì một trong những cái câu hỏi mà chúng tôi muốn đặt ra là chắc quý vị cũng có thể mong muốn được biết là không biết là có nhiều cái sự hiểu lầm với cái vấn đề áp dụng âm nhạc để mà điều trị hay không. So are there a lot of misconceptions about using music therapy in medicine or in treatment of patients? Yeah, there are certainly a few that really stand out. So a lot of times people will ask, what kind of music do you use? What's the best kind of music for me to have in therapy? And in the music therapy world, we don't focus on a specific genre or type of music. Instead, we look for patient-preferred music. So the music that you enjoy is going to be most motivating to you and therefore most applicable. So the music therapist training is then to take your music that you enjoy and play it in such a way that it achieves the goal that we're looking for. For example, if we were doing something like we discussed before with gait training, I would really want to emphasize on the rhythmic components of the music. So I may play with a straight rhythm rather than syncopated in order to get your gait on task. If we were working more on memory or speech production, I might leave out words for you to fill in. Like singing? Like singing, yes. And then there are the other side of it where we're doing more of an expressive type of music therapy, and we might be doing songwriting or lyric analysis where we're going to choose songs that you connect to that can help you express what it is that you're trying to say, or genres that express that feeling that you have at the moment. So we might do some improvisation on simple instruments. And that's another misconception that people have, that people are required to be musical. They have to know how to play an instrument to do music therapy, which is not the case at all. Music therapists are trained to understand the theory of instruments so that we can place them in such a way and make them be successful. So you don't have to be able to play all kinds of instruments to be a musical therapist. To be a music therapist, you have to be able to play guitar, piano, sing, and hand percussion. Okay, those are the basic, mandatory that you have to pass proficiency in college on. Guitar, music, hand percussion, and sing. Guitar, piano. And piano. Hand percussion and singing. Right. Yes. Thưa quý vị, thì là cái câu hỏi tôi mới vừa đặt ra mà với cô Jennifer Townsend là như vậy thì những cái sự hiểu lầm như thế nào, thì cô cho biết rằng là nhiều người thì là cứ hỏi rằng là không biết rằng là khi mà áp dụng âm nhạc để mình điều trị thì phải là nghe loại nhạc nào, nhạc như thế nào, và cái nhạc nào là cái loại nhạc nào là tốt nhất, cái thể loại nào là tốt nhất cho tôi. Thì cô cho biết rằng là người ta hay áp dụng cái loại thể nhạc mà người bệnh nhân thường hay thấy thoải mái, và họ áp dụng cái đó trong cái cách mà để giúp cho người bệnh nhân đạt được cái mục đích họ muốn đạt được. Ví dụ như cô cho đơn cử một cái ví dụ là thí dụ như một người mà cần phải tập đi lại thì cô lại áp dụng cái nhạc mà người bệnh nhân thích, xong rồi dùng nó trong cái tiết tấu để mà giúp cho người bệnh nhân nghe được và hiểu lúc nào là lúc chúng ta cần phải cất bước chẳng hạn. Thì đó là một cái cách. Hoặc là nhiều khi thì lại có những người cần những cái sự giúp đỡ trong cái sự phát biểu những cái ý tưởng, những cái ý kiến của họ, thì lại là họ thể bày cho người bệnh nhân, hoặc là làm chung với người bệnh nhân để mà viết nhạc, hoặc là để mà lựa những cái bài mà người bệnh nhân có thể giúp cho người bệnh nhân có thể phát biểu ý kiến của họ. Hoặc là đối với những cái người mà cần phải tập lại cái trí nhớ chẳng hạn, thì họ nhiều khi hát những bài nhạc mà người bệnh nhân quen nghe nhưng mà lại để những cái chữ ra, bỏ đi những chữ, để rồi người bệnh nhân phải nhớ là những chữ đó chữ gì để mà tiếp theo cái lời nhạc. Thì đó là những cái biện pháp khác nhau để mà người ta áp dụng cái cách âm nhạc điều trị. Thì như vậy thì là tôi mới hỏi rằng là như vậy thì là không biết là cần phải biết cái cách chơi hết tất cả mọi âm nhạc hay là làm sao mà để trở thành một người dùng âm nhạc để mà điều trị. Thì cô cho biết là ít nhất là phải có 4 cái căn bản, là phải đánh được đàn guitar và đàn dương cầm hoặc là piano, xong rồi hand percussion, tức như là bằng tay mà để tạo nên cái tiết tấu của âm nhạc, và phải biết cách hát,
Thì đó là 4 cái cách căn bản mà cái muốn trở thành một người áp dụng điều trị âm nhạc để mà điều trị thì họ phải biết những cái áp dụng những cái biện pháp đó để mà vận dụng trong cái vấn đề điều trị. Thì như vậy đó thì là chúng tôi muốn biết rằng là như vậy thì là không biết cái vấn đề áp dụng cái nhạc như mà cô vừa mới trình bày có khác nhau gì với mà chúng ta ngồi để cái iPod trong tay rồi ngồi nghe nhạc mà chúng ta thích hay là không? So is that different than listening to the iPod to your most favorite music? It is different, and the biggest difference is that in music therapy, we focus on the therapeutic relationship, so we always want to build rapport with that patient first and have an understanding of what their goals are for therapy. So in the medical setting, we're looking for increased independence, we're looking for healing of whatever ailment that they may be suffering from. We may be looking from a mental health perspective at encouraging their quality of life so that they heal faster and better with better results. But all of those things are a focus of what we choose to do within the session. More often than not, I would say music therapists use live music rather than recorded music. There are times that we'll use recorded music, but primarily we use live music, and that's because we want to be able to change the music in real time to meet the need of the patient. So I can adjust what I'm playing and what I'm doing to meet the need of where you are. It's easiest to describe in movements. So again, if we're working on movement and you're getting tired and you're slowing down, I can slow down with you, or I can be a driving force. I can change my music so that it's a little more driven and it gives you a little bit more energy, motivation. Yes. So more of so live music. That's what you have to be able to play all these instruments Right. is to adapt to the patient's reaction to the music and That's right. the course of the therapy. Right, and to understand how different components of music are processed in the brain in order to activate different areas of the brain and try and increase that plasticity to get better outcomes. Vâng, thưa quý vị thì là cô cho biết rằng là khi mà chúng ta áp dụng cái âm nhạc để mà điều trị thì nó khác với là chúng ta nghe nhạc trên cái iPod của chúng ta, là vì thường thì là người ta ít dùng cái âm nhạc mà được thâu sẵn, thì người ta thường hay là đánh đàn hoặc là hát hoặc là ngồi chung với người bệnh nhân, là tại vì họ muốn nhắm về cái sự liên hệ giữa cái người điều trị và cái người bệnh nhân để mà giúp cho người bệnh nhân phục hồi lại. Cho nên khi mà điều trị như vậy đó thì họ có thể dùng nhiều cái loại âm nhạc khác nhau tùy theo cái phản ứng của người bệnh nhân. Ví dụ như có người thì cần phải có những cái loại âm nhạc mà có cái tính cách là kích thích người bệnh nhân, hoặc là thành ra là phải đánh những loại âm nhạc cái tiết tấu nó khác thường. Khi những người mà thấy bắt đầu hơi mệt thì họ phải đổi cái âm nhạc tiết tấu nó khác, và họ phải hiểu cái cách những cái âm nhạc nó ảnh hưởng đến từng phần nào của cái não bộ của chúng ta để mà giúp cho người bệnh nhân phục hồi lại. Thì họ phải có cái căn bản hiểu biết là như vậy để họ tự theo, nhìn theo và làm việc với người bệnh nhân, và tùy theo cái phản ứng của người bệnh nhân mà thay đổi cái âm nhạc. Thành ra thường đó thì người ta hay ngồi với người bệnh nhân và đánh đàn và hát và điều trị ngay với người bệnh nhân, chứ không có dùng thường ít dùng những cái âm nhạc đã thâu sẵn. Thì như vậy đó thì là tôi không biết là cái vấn đề mà điều trị bằng âm nhạc như vậy họ có được cái bảo hiểm nó có chịu tài trợ cho cái vấn đề này hay là không? So is this a covered benefit, music therapy? It does have some ability to be reimbursed in different areas. So partial hospitalization programs have been reimbursing music therapy services since 1994. The music therapy service must be related to a functional skill. It has to have a component of the treatment team. So the physician has to give an order, and it has to be showing that it's benefiting the person and achieving their goals. Different Medicare and Medicaid waiver programs will also cover music therapy services. Here in Texas, music therapy is covered in the DADS waiver program, and so that can be one way that people may access music therapy. Additional to that, it can be a part of the IEP within the school setting. And then private practice or private pay insurance companies will also reimburse. We've had some success with groups like Blue Cross Blue Shield, Aetna, United Healthcare, reimbursing for music therapy services. That is growing as more people are seeking reimbursement. Vâng.
Thì thưa quý vị, thì là khi mà nói đến cái vấn đề mà bảo hiểm nó có tài trợ cho những biện pháp điều trị như vậy hay không, thì cô cho biết rằng là thường thường đó họ có thể có cover cho mình, có tài trợ cho cái vấn đề điều trị như vậy nếu nó được áp dụng trong cái vấn đề là đã thấy dưới cái sự điều khiển của một người bác sĩ, và cho thấy rằng là cái vấn đề áp dụng âm nhạc để mà điều trị nó có giúp đỡ cho người bệnh nhân. Thì những cái bảo hiểm chính mà cô đã trình bày, hoặc là Medicare, Medicaid, hoặc là trong các trường học, họ đều có những cái chương trình mà có thể tài trợ cho vấn đề điều trị nếu chúng ta cần, và nhất thiết là phải cần có một người bác sĩ họ có cái đề nghị là cái đó là áp dụng cái cách đó để mình điều trị cho người bệnh nhân. Thì như vậy thì chúng tôi muốn biết rằng là nếu mà chúng ta muốn có được cái biện pháp điều trị bằng âm nhạc thì chúng ta phải đi kiếm ai, và nhờ cô có lời khuyên gì gửi đến quý vị. So if I was interested in looking for a music therapist, where do I find them? And then we only have a few minutes left. Can you give a few advices for our viewers of what music therapy is all about? Sure. To learn more about music therapy or to find a music therapist, you can go to www.musictherapy.org. That's the American Music Therapy Association's website, and they have lots of information there that you can read about music therapy, as well as a Find a Music Therapist button where you can put in your zip code and find a music therapist in the United States. I know you have international viewers, so that may be different for them, but in the US, that's a great resource for finding someone, and it's a great resource worldwide for information on music therapy. Thưa quý vị, thì là cô cho biết rằng là nếu như mà quý vị muốn biết tìm hiểu thêm về, hoặc là tìm một người và điều trị chuyên gia về dùng âm nhạc, thì có thể lên đến cái website www.musictherapy.org. Đó là một cái website của cái hiệp hội âm nhạc áp dụng âm nhạc điều trị tại Hoa Kỳ. Thì là có thể những người biết thêm chi tiết, hoặc là kiếm thêm những cái người để mà có bằng cấp để mà điều trị giúp quý vị trong cái vấn đề phục hồi lại sức khỏe. Chúng tôi hy vọng rằng là trong những giây phút vừa qua, quý vị có một cái khái niệm mới, một cái ngành điều trị mới. Tại vì trong ngành y khoa chúng ta có thể tuy là nói là y khoa phẫu thuật uống thuốc, nhưng mà có nhiều cái cách điều trị khác nhau cho người bệnh nhân, và chúng tôi cùng chung một cái mục đích là giúp cho cái người bệnh nhân họ phục hồi lại, họ có thể hoạt động lại, tạo ra một cái cuộc sống bình thường. Tại chúng tôi luôn mong quý vị sống vui, an lành và hạnh phúc. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Xin kính chào quý vị. Thank you very much for being on our show. Thank you.